Chào mừng các bạn đến với tỉnh Thanh Hóa. Đây là tỉnh giữ nguyên không sáp nhập. Diện tích tự nhiên 11.114,71 km² và quy mô dân số 3.722.048 người. Thu nhập bình quân đầu người năm 2025 là 81 triệu đồng một người. Thanh Hóa sở hữu địa hình đa dạng từ núi cao, đồng bằng đến duyên hải, tạo nên những danh thắng đặc sắc: Thành Nhà Hồ, Vĩnh Lộc, khu di tích Lam Kinh, Thọ Xuân, bãi biển Sầm Sơn, khu bảo tồn thiên nhiên Pù Luông, suối cá Thần Cẩm Lương. Ẩm thực Thanh Hóa rất phong phú vì nơi đây có đủ vùng biển, đồng bằng và miền núi như nem chua Thanh Hóa, chả tôm, bánh rang bừa, mắm tôm Ba Làng, canh lá đắng, chè lam Phú Quảng. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Thank you.